Đây là Hội Thánh Công giáo Việt Nam, Trung tâm Hành hương Đức Mẹ La Vang. Và đây chính là cái cổng chính trước khi đi vào ở khu vực ở phía sau, rất rộng. Pilgrims of Hope là hành hương của hy vọng. Thánh địa La Vang thuộc huyện Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị, cách thị xã Quảng Trị khoảng 4 km về hướng núi, hướng Trường Sơn. Quảng Trị là một tỉnh nghèo và vùng thánh địa La Vang là vùng sơn địa lại càng nghèo hơn nữa. Và dĩ nhiên cách đây hơn 250 năm về trước, vào thời của Tây Sơn, thì vùng đất này chắc chắn là rất là nghèo khó. Và chính nơi đây Đức Mẹ La Vang đã hiện lên để cứu giúp cho những cuộc chạy nạn của đồng bào Công giáo vào thời bị bách hại vào thời Tây Sơn. Ở đây Đức Mẹ La Vang đã hiện lên. Ở đây có lẽ đẹp nhất là cái đường từ ngoài vào chính điện, tức là chính vào cái ngôi nhà thờ cũ. Và đây các bạn thấy là năm Thánh 2025 ở đây. Khu vực thánh địa La Vang rất là rộng lớn, nhưng những chi tiết cũ thực tế chỉ có là một phần của ngôi giáo đường còn sót lại sau những cuộc ném bom vào thời năm 1972 và Bác cái sồi nơi Đức Mẹ hiện ra, và những hàng tường đi dọc theo con đường vào chánh điện mà thôi. Còn những phần mới đều là những xây dựng mới sau này. Đây là có lẽ là con đường đẹp nhất đi từ phía ngoài đi vào chánh điện, và hai bên là có những hàng cây xanh và những bức phù điêu rất đẹp. Đi vào chánh điện nhà thờ và những cái cây cảnh rất là dễ thương, mô tả những cái sự kiện của Chúa Giêsu và những bức tượng đức phù điêu như thế này. Dọc từ ở trong cho đến ra đến được cái là một cái dãy tượng. Hôm chúng tôi đến là vào mùa của năm Thánh 2025, và đây những cái logo của năm Thánh, hành hương của hy vọng. Đây là vị trí của nơi Đức Mẹ hiện ra và Bác cái sồi còn sót lại vào sau chiến tranh năm 1972. Người ta nói rằng có vẻ là Đức Chúa Thiên Chúa đã bảo trợ cho những cái sồi này, bởi vì tất cả đều bị hư hại, nhưng riêng cái sồi này vẫn còn y nguyên. Và đây là cái vị trí của những người hành hương đến đây. Đây là một phần của gốc giáo đường La Vang vào trước năm 1972. Nói lại là thánh địa này đã xây dựng vào thế kỷ, đã nổi lên vào thế kỷ thứ 18, vào cuối thế kỷ 18, vào lúc thời Tây Sơn. Và nơi đây là một nơi nghèo khó, và cũng giống như là tinh thần của Thiên Chúa là luôn luôn bảo trợ cho những nơi khó khăn và nghèo khó. Còn bức hình đây các bạn đang thấy đó chính là nơi cái nhà nguyện người ta đang xây mới, bởi vì những người hành hương khắp nơi từ trong nước cho đến thế giới đã đến đây
và cần một cái vị trí để cầu nguyện, và đây chính là cái nhà nguyện đó. Ngày xưa, cách đây khoảng 30-40 năm về trước thì nơi này vẫn còn khá hoang vu, đặc biệt là cái thời chiến tranh thì nơi đây vẫn còn những cái rừng cây, nhưng hôm nay khá khang trang. Nhưng hình ảnh của cái nhà thờ còn sót lại và những cái viên gạch còn ủ màu rêu phong làm cho những cái cảm giác về một cái nơi linh thiêng vẫn còn phảng phất ở nơi đây, và tinh thần Thiên Chúa cũng đang hiện hữu ở đây. Và đây là một cái khu vực mới để phục vụ cho công việc mục vụ. Vâng, còn đây là thánh đường còn sót lại. Tôi đến thăm thánh địa La Vang vào mùa hành hương của năm Thánh 2025, hành hương cho niềm hy vọng. Mặc dầu đã đến thánh địa La Vang nhiều lần, nhưng mỗi lần đến vẫn có một cái xúc cảm về một cái vùng quê nghèo khó, đồng thời là nơi Đức Mẹ hiện ra, giống như tinh thần của Thiên Chúa là luôn luôn bảo trợ cho những người nghèo. Và hôm nay có lẽ cũng mang một cái tinh thần như vậy. Các bạn đang xem kênh du lịch, hãy cứ đi. Nếu bạn cảm thấy có điều gì thú vị, xin hãy ủng hộ cho chúng tôi và đăng ký cho chúng tôi. Cảm ơn các bạn nhiều. Này không? Anh thầy hả? Chúng con đã thiết tha ban cả, xin cho chúng con tâm lòng từ bi nhân là ôi đại lượng bao dung, cùng nhau buộc chúng con được để sống đến mẹ dùng kinh con trong chúa ba ngôn muôn đời. Amen. Chúa con ơi, xin Chúa được nhận lời con.